Đầu phi tiêu tầm độc Kyuzaji đen ngòm được đưa ra giới thiệu ngay từ đầu. Những mũi vũ khí sắc lẹm được thợ săn cất gọn gàng vào chiếc ống tre. Từ trên cao, đại ngàn Emerson trải dài vô tận che giấu biết bao bí ẩn. Những vùng lõi này luôn tiềm ẩn nguy hiểm khiến du khách phải hết sức dè chừng. Thợ săn phát hiện ra dấu vết con nai vừa bị bão hoa mai tấn công. Phát hiện bất ngờ này khiến nhà thám hiểm vô cùng ngạc nhiên và tò mò. Bỏ qua nguy hiểm, họ cẩn thận cuốn bông gòn làm bệ phóng cho phi tiêu mới. Dòng sông cuồn cuộn chảy xuyên qua những tán cây nguyên sinh dày đặc và ẩm ướt. Chàng thanh niên háo hức chia sẻ cảm giác phấn khích khi lạc vào chốn rừng sâu. Đột nhiên, mưa rừng trút xuống xối xả ướt sũng cơ thể người thợ săn bản địa. Họ đành phải dò dẫm lội qua con suối bùn lầy lội dưới tiết trời buốt giá. Người thợ săn trần truồng vẫn điềm nhiên ngước nhìn tìm mồi dù trời đang mưa. Để chuẩn bị vật liệu, ông giật mạnh dải dây leo dẻo dai trên thân cây. Bằng con dao nhỏ, ông thoăn thoắt vót nhọn từng thanh cọ cứng làm phi tiêu phóng. Thu thập xong nguyên liệu, người thợ săn vác bó cọ lên vai tiếp tục đi. Mưa vẫn rả rích rớt qua tán lá, khiến hành trình đi săn càng thêm vất vả. Sự mệt mỏi về thể xác và cô lập đôi khi kéo theo những vòng lặp tiêu cực. Nắm bắt tâm lý đó, dịch vụ hỗ trợ tinh thần trực tuyến Beta Heng đã ra đời. Chỉ với chiếc điện thoại, mọi người dễ dàng nhắn tin cho chuyên gia trị liệu ngay. Giải tỏa được áp lực tâm lý, hành trình khám phá rừng hoang lại thêm hứng khởi. Cả nhóm xốc lại tinh thần, hăng hái nối gót người dẫn đường dẫm trên gỗ mục. Đại ngàn ướt đẫm dần hiện ra vẻ đẹp mộc mạc nguyên sơ sau trận mưa rào. Con thuyền gắn máy xé sóng trên dòng nước đục ngầu tiến sâu vào rừng nguyên sinh. Lịch trình cho thấy họ đang dần tiến vào khu vực sâu nhất thuộc lãnh thổ Ecuador. Nơi đây tồn tại những ngôi làng lợp lá tách biệt hoàn toàn với thế giới ngoài. Bên ngoài hiên, ông lão thợ săn vẫn đang cặm cụi mài giũa đồ nghề truyền thống. Ngôi nhà lọt thỏm giữa biển cây xanh ngắt che giấu những phương thuốc bí truyền. Bí quyết kịch độc nằm trong thân dây leo rừng mà chàng trai đang tò mò người. Nước cốt cô đặc dò xuống phiến đá mang theo sự chết chóc đáng sợ của tự nhiên. Một lớp bông gòn chốt lại vũ khí này trước khi nó sẵn sàng tước đoạt sinh mạng. Chàng trai thích thú giơ mũi tiêu sắt nhọn đã hoàn thiện lên sát ống kính máy quay. Hàng loạt phi tiêu tầm độc được cắm cẩn thận vào thân tre để phòng thân mỗi ngày. Bản đồ cổ gợi nhớ về tham vọng chinh phục Emerson của người Tây Ban Nha kỷ 16. Ai ngờ, những kẻ viễn trình đã bỏ mạng thảm khốc dưới ngọn giáo của dân bản địa. Trận chiến đẫm máu ấy biến những tán rừng tĩnh mịch này thành cấm địa tàng tóc nhất. Bóng tối buông xuống làm tăng thêm sự rùng rợn về truyền thuyết bộ lạc Tagazi hung tợn. Có những bí mật mãi mãi bị lấp liếm dưới dòng chảy đục ngầu của thời gian. Sáng sớm, miếng thịt cá sấu ám khói dai nhách giúp xua đi hơi lạnh ngấm vào xương. Bên ánh lửa bập bùng, quá khứ đẫm máu về người Tagazi tàn bạo dần được hé lộ. Chàng trai bàng hoàng nghe câu chuyện nhóm thợ cưa xấu số từng vô tình chọc giận họ. Âm thanh chát chúa từ máy cưa đã phá vỡ sự tĩnh lặng ngàn năm của khu rừng. Sự xâm phạm trắng trợn ấy lập tức phải trả giá bằng một cuộc thảm sát kinh hoàng. Hàng chục chiến binh Tagazi phẫn nộ lao ra khỏi bụi rậm như những bóng ma đòi mạng. Ngọn giáo nhuốm máu còn sót lại là lời răn đe rợn người dành cho mọi kẻ phá bĩnh. Nỗi ám ảnh ấy khiến bất cứ ai trôi dạt trên sông Emerson cũng phải ngoái nhìn canh chừng. Chiếc thuyền rẽ nước dưới cầu vồng, tiến về làng Bamenou hiền hòa để tìm kiếm sự chở che. Bamenou nổi lên như một điểm định cư thân thiện hiếm hoi còn sót lại của vùng rìa lõi. Chú chó nhỏ lon ton chạy dọc con đường đất nhão đón ánh bình minh lấp ló ngoài xa. Phụ nữ làng Bamenou với khuôn mặt quẹt sơn đỏ hát vang khúc ca truyền thống tiếp khách. Trái ngược với sự hiền hòa này, một góa phụ nghẹn ngào kể lại ký ức đau thương xưa. Chị xót xa về não khoe vết sẹo dài bị giáo đâm trượt khi tháo chạy thục mạng. Thậm chí, chị phải vùng vẫy thoát khỏi bàn tay kẻ thù định xé rách giái tai uy hiếp. Giờ đây, chỉ còn một bên phổi lành lặn cùng nỗi đau mất chồng không gì bù đắp. Chàng thanh niên dùng mình xót xa trước cái giá quá đắt của những cuộc đụng độ bộ lạc. Dấu vết hoang dã lại hiện diện quanh bếp lửa tàn, nơi ông lão nhóm lại than hồng rực. Chú vẹt lông xanh đầu yên bình trên cành khô, ngơ ngác quan sát xác lợn rừng cạnh đó. Các bồ lão giải thích rằng người Tagazi tấn công chỉ vì muốn giữ lại mảnh đất tự do. Đối với họ, mọi thứ thuộc về xã hội hiện đại đều mang mầm mống phá hoại truyền thống. Chính phủ không bao giờ hiểu được khát khao sinh tồn của những con người chối bỏ văn minh. Từ mây trời nhìn xuống, khúc sông Emerson tựa như vành đai bảo vệ vương quốc hoang dã bí hiểm. Buổi chiều buông, mây tím giăng ngang xóm nghèo yên ả lấp lửng những túp lều gỗ lục sụp. Một con lợn vòi lững thững tiến lại gần vòi vĩnh cái vuốt ve đầy thân thiện của khách. Dù mang đầy vết sẹo do bão vồ, nó đã được dân làng cưu mang như thành viên gia đình. Trải nghiệm vuốt ve mãnh thú giúp rũ bỏ mọi định kiến về cuộc sống khốc liệt nơi này. Bầu trời cao vời ôm lấy hàng vạn tán cây nhấp nhô trải ngút ngàn không thấy điểm dừng. Hai đứa trẻ bản địa trao nụ cười hồn nhiên lấm lem, ánh mắt lấp lánh sự tinh nghịch. Người già lại thoăn thoắt cuốn bông gòn vào chuôi tiêu, sẵn sàng cho ngày mai đầy gian nan. Trong khi đó, nhóm thanh niên hì hục bê cộ máy rẽ nứt gắn lên chiếc vỏ lãi mong manh. Một thợ săn khỏa thân rẽ lá dương xì ướt đẫm, lầm lũi tiến thẳng vào lõi rừng. Anh đột ngột dừng lại, thổi kèn lá dụ mồi rồi ngước nhìn tán cây để tìm mục tiêu. Thán phục trước đôi mắt tinh tường ấy, chàng thám hiểm lật đật theo sau bắt chọn khoảnh khắc. Sự khó nhọc in hằn trên khuôn mặt khi anh phải chui rúc qua tầng tầng lớp lớp dây leo. Cây cổ thụ khổng lồ sừng sững phô diễn sự vĩ đại bất diệt của sinh quyền Emerson hùng vĩ. Ở dưới kia, người thợ săn dâng thẳng ống phóng tiêu, nhắm nòng súng vào những con khỉ nhanh nhẹn. Anh không hề chớp mắt, dồn hết sức bật từ buông phổi thổi vút mũi tiêu sắc lạnh lên cao.
Những vị khách lạ mướt mát mồ hôi theo dõi từng chuyển động nhẹ nhàng nhạy bén của người rừng. Trải nghiệm này phá bỏ giới hạn sức chịu đựng, khiến anh thấy trân trọng văn hóa nguyên thủy hơn. Nhằm xua đi cơn đói là, người dẫn đường ngắt nhánh lá đưa con kiến đen xỉ lên mời khách. Dân rừng Emerson vẫn thường bù khoáng chất bằng thứ nước bọt mặn chát của loài côn trùng bé nhỏ. Lấy dũng khí, anh lẻ lưỡi nếm thử và bất ngờ bởi hương vị chua gắt xốc thẳng lên não. Nhờ chút năng lượng kỳ quái này, đôi chân họ tiếp tục băng qua đám lá mục trơn trượt ẩm ướt. Chàng thám hiểm bật cười thán phục trước kỹ năng sinh tồn tuyệt hảo của những thợ săn trần truồng. Dù không mặc áo quần, chiếc dây buộc dương vật ngộ nghĩnh vẫn bảo vệ họ khỏi sự gai góc. Hệ sinh thái bạt ngàn tiếp tục phô diễn sức sống rực rỡ dưới cái nắng chiều hiu hắt vắt ngang. Ổ chim non nằm lọt thỏm trên thảm lá rụng chứng tỏ sự nảy nở kỳ diệu của vạn vật. Nhánh dương xì đóng xương đánh dấu một hành trình khó quên, khép lại câu chuyện về xứ sở hoang dã. Con sông đục ngầu âm thầm chảy xuyên qua trái tim của khu rừng nguyên sinh. Bữa sáng hôm nay bắt đầu bằng vài quả trứng màu xanh biếc luộc trong nồi. Người đàn ông bản địa miệt mài đẽo lạt trong khi vị khách ngồi thảnh thơi. Những thước phim cũ gợi nhớ lại quá khứ khi bộ tộc lần đầu chạm trán người ngoài. Đó là trang sử nhuốm máu khi các nhà truyền giáo cố gắng thay đổi họ. Nhưng rồi lòng vị tha của những người phụ nữ đã mở ra cánh cửa hòa bình. Nhìn từ trên cao, mái lan lá tĩnh lặng lọt thỏm giữa biển cây bạt ngàn. Chàng trai ngoại quốc tỏ vẻ thích thú khi lần đầu nếm thử món trứng hoang dã. Dù vẻ đẹp nơi đây rất tráng lệ, mầm bệnh sốt rét vẫn luôn thường trực. Anh cẩn trọng chia sẻ về sự cảnh giác trước những hiểm nguy vô hình rình rập. Khoa học từng cố phác thảo lại lộ trình di cư của tổ tiên họ trên bản đồ. Thế nhưng nguồn gen của họ vẫn là ẩn số chìm trong bóng tối đại ngàn. Người già trong làng tin rằng loài báo đen là hiện thân của những linh hồn. Truyền thuyết kể lại rằng báo gấm sẽ đến gọi linh hồn đứa trẻ từ nấm mồ. Từ đó, linh hồn hòa quyện cùng mãnh thú vươn lên thành người bảo vệ thầm lặng. Bên bếp lửa bập bùng, những tín ngưỡng xa xưa càng trở nên huyền bí sống động. Khi bình minh lên, thảm thực vật bao la lại vẫy gọi họ bước vào hành trình mới. Chiếc xuồng rẽ sóng đưa cả nhóm xuôi theo dòng chảy cuồn cuộn đục ngầu phù sa. Vị khách phải nhanh chóng bám theo người thợ săn đi sâu vào khu rừng rậm rạp. Nhát rìu dứt khoát bổ xuống thân cây mục để tìm kiếm nguồn thức ăn bí mật. Ngay cả bầy kiến nhỏ bé cũng đang miệt mài sinh tồn giữa thiên nhiên khắc nghiệt. Lớp gỗ mục lộ ra những con đuông to béo đang mê ngoảy bên trong lõi cây. Sinh vật kỳ dị này lập tức được trao tận tay chàng trai để anh nếm thử. Vượt qua sự ái ngại, anh tiếp tục theo chân họ tiến sâu dưới tấm thảm xanh. Thể lực dần cạn kiệt khiến vị khách lộ rõ vẻ phờ phạc mệt mỏi trên khuôn mặt. Những bóng cây cổ thụ vươn cao che kín cả bầu trời tĩnh lặng phía trên. Người thợ săn vác giáo trên vai vẫn thoăn thoắt di chuyển không hề hấn gì. Đột nhiên, sự xuất hiện của bóng đen chuyển cảnh trên cao thu hút sự chú ý. Âm thanh xào xạc thôi thúc cả nhóm rảo bước nhanh hơn để không tuột mất mục tiêu. Trở lại ven sông, họ thu hoạch được xác một con chim rừng lông đen tuyền to lớn. Những chiếc xuồng máy nhanh chóng được neo lại bên bờ cỏ ẩm ướt để nghỉ ngơi. Người phụ nữ bản địa thạo việc vặt sạch lớp lông trắng muốt của con mồi vừa săn. Xác chim ngay sau đó được thui cháy xém trên ngọn lửa rực hồng rơm rạ. Mọi người cùng nhau xẻ thịt chuẩn bị một bữa tiệc đạm bạc giữa đại ngàn. Trong lúc đó, họ tranh thủ dùng rìu đẽo gọt cành cọ để chế tạo thêm vũ khí. Lão thợ săn tỉ mỉ vuốt nhọn từng thân gỗ thành mũi giáo sắc bén vô cùng. Lán trại nhỏ bé này chính là thành trì vững chãi bảo vệ nếp sống nguyên thủy. Khu bảo tồn Yasuni rộng lớn đang đối mặt với sự xâm lấn không ngừng nghỉ. Đâu đó trong rừng sâu, vẫn còn những bộ tộc chọn sống ẩn giật để sinh tồn. Sự bành trướng của máy móc khai thác mỏ đang bức tử vùng đất tổ tiên của họ. Những chiến binh dũng cảm buộc phải cầm giáo đứng lên bảo vệ sự bình yên cuối cùng. Trở lại với hiện tại, cả nhóm đang say sưa húp từng ngụm súp nóng hổi. Con sâu gỗ ban sáng cuối cùng cũng được vị khách nếm thử đầy cẩn trọng. Tán lá rậm rạp chìm hẳn vào bóng tối u tịch khi màn đêm bao trùm vạn vật. Cụ già điềm nhiên chuốt lại mũi phi tiêu trong tư thế đung đưa nhàn nhã trên võng. Chàng trai bộc bạch cảm giác phấn khích tột độ khi được chung sống cùng bộ tộc kiên cường. Cằn lán u tối vẫn luôn duy trì nếp sinh hoạt tĩnh lặng mặc kệ dòng chảy thời gian. Cầm chắc ống tiêu dài, người thợ săn lão luyện rà soát mục tiêu chuẩn bị xuất kích. Bắt đầu ngày mới, dòng sông bao la lại chứng kiến hành trình dấn thân vào vùng cấm. Vị khách chật vật luồn cúi bám theo bước chân nhanh nhẹn của người dẫn đường đi trước. Sự mệt mỏi tột độ khiến anh liên tục nhăn mặt thở dốc trong không khí ngột ngạt. Phía trước, ống tiêu sắc bén đã được chĩa thẳng lên tán lá nhắm vào con mồi. Họ lao đi vun vút, rượt đuổi bóng đen đang thoăn thoắt chuyển cảnh trên cao. Việc duy trì nhịp độ di chuyển vắt kiệt chút sinh lực cuối cùng của chàng trai. Anh chật vật lội qua lớp bùn đất ngập ngụa bám chặt lấy đôi chân trần rệu rã. Hơi thở đứt quãng bật ra đầy tuyệt vọng khi cố gắng bắt kịp tốp thợ săn. Những cành cây vướng víu liên tục cản bước khiến anh chảy sức khắp cả người. Cú trượt ngã nhào vào bụi rậm đẩy sức chịu đựng của anh đến bờ vực giới hạn. Từ trên cao nhìn xuống, bóng dáng con người của thực quá bé nhỏ giữa đại ngàn. Vượt qua mệt mỏi, anh căng mắt chiêm ngưỡng kỹ năng bắn tiêu tuyệt đỉnh của họ. Chàng thanh niên ngồi sụp xuống nền đất ẩm ướt để lấy lại nhịp tim dồn dập. Một hơi nén uy lực phóng mũi tiêu bay xé gió lao vút lên ngọn cây cao vút. Ánh mắt ba người đàn ông không chớp bám chặt theo quỹ đạo rơi của mũi độc. Xuyên qua lớp lá rậm rạp, bóng dáng con khỉ xấu số đang bám trụ đầy yếu ớt.
Nọc độc tàn nhẫn phát huy tác dụng khiến con vật to lớn dần dần lịm đi. Anh tự hào giang tay giơ cao chiến lợi phẩm vừa bị khuất phục bởi kỹ năng sinh tồn. Mọi người nhanh chóng vây lại dùng dây lạt siết chặt xác khỉ để mang về lán. Cảnh hoàng hôn rực đỏ buông lời báo hiệu chuyến đi săn đầy mồ hôi đã kết thúc. Họ thong thả trở về túp lều trong bầu không khí tĩnh lặng của buổi chạng vạng. Con khỉ hoang dã lập tức bị ném lên đống lửa rực sáng để thui dụi lớp lông dày. Bóng dáng túp lều in hẳn trong đêm đen chập chờn theo nhịp lửa cháy bập bùng. Mọi người tụ tập xé nhỏ phần thịt nướng và tận hưởng bữa tiệc man dợ đầy ngon miệng. Người thợ săn nhai ngấu nghiến phần đầu sọ khi để thưởng thức trọn vẹn hương vị đặc sản. Anh say sưa mút sạch màng thịt cuối cùng dính trên xương mà không mảy may lãng phí. Đêm khuya, cụ già lại cặm cụi chút vũ khí như vòng lặp sinh tồn bất tận. Những bước chân trần lấm lem bùn đất ghi lại một hành trình hoang dã cực kỳ đáng nhớ. Bí ẩn về những người giữ rừng khép lại giữa đại ngàn âm u sâu thẳm. Hành trình chinh phục ngọn dốc Chincha đầu tiên chính thức bắt đầu. Với những bước chân ham hở hướng thẳng lên sườn núi hoang sơ. Nam thanh niên tự tin sải bước dù biết chặng đường còn rất dài. Nhưng khó khăn ập đến khi họ phải đối mặt với vách đá dựng đứng. Cả hai phải dùng đến dây thừng để đảm bảo an toàn khi leo lên. Sự hỗ trợ từ người dẫn đường giúp anh vượt qua đoạn kẽ nứt hẹp. Cuối cùng, những nỗ lực đã được đền đáp khi họ chạm đến đỉnh cao. Tuy nhiên, chặng đường đi xuống lại gập ghềnh và nguy hiểm không kém. Bức tường đã chìm trong sương mù buộc họ phải dò dẫm từng bước. Thậm chí có lúc anh chàng phải phân vân tìm chỗ bám an toàn. Nỗi sợ hãi hiện rõ khi bên dưới là vực sâu hun hút. Vượt qua đoạn đường thót tim, họ tiếp tục bám vào các gờ đá lớn. Cảm giác tự hào dâng trào khi cả hai đứng vững trên đỉnh núi mù sương. Hai người vui vẻ đập tay ăn mừng cho thành tích đầu tiên của chuyến đi. Bảng chỉ dẫn đánh dấu độ cao ngoạn mục mà họ vừa chinh phục thành công. Dù mệt mỏi, họ vẫn vững bước trên con đường sỏi đá để quay về. Về đến xe, anh không giấu nổi sự phấn khích vì hoàn thành mục tiêu. Căn phòng khách sạn êm ái ở thủ đô Quito nhanh chóng giúp anh phục hồi. Lúc này, anh mới trải lòng về cách giữ gìn sức khỏe tinh thần. Những chuyến đi khắc nghiệt từng vắt kiệt cả thể xác lẫn tâm lý của anh. May mắn thay, sự hỗ trợ tâm lý kịp thời đã giúp anh tìm lại cân bằng. Nhờ đó, anh luôn coi trọng việc chăm sóc bản thân trước mọi thử thách. Lời chia sẻ càng thêm phần hài hước khi chú mèo cưng không chịu ngồi yên. Anh đành dỗ dành người bạn nhỏ trước khi bước sang hành trình mới. Thay vì nghỉ ngơi hoàn toàn, anh dành thời gian dạo quanh quảng trường rộng lớn. Góc nhìn từ nóc nhà thờ cho thấy vẻ đẹp tráng lệ của cả thành phố. Cảnh sắc này bất chợt gợi lại kỷ niệm khó quên cùng bộ lạc Emerson. Sau phút hoài niệm, anh hướng sự chú ý về những tòa nhà cổ kính lộng lẫy. Ngày thứ ba gõ cửa, báo hiệu mục tiêu tiếp theo mang tên Nam Illinois. Tấm biển gỗ đầu đường mòn như một lời thách thức đầy hấp dẫn. Cả đội lầm lũi tiến bước qua những vạt cỏ úa trên sườn đồi dốc. Để nạp năng lượng nhanh, gói Sinac nhỏ bỗng trở thành món ngon tuyệt hảo. Sức lực hồi phục giúp họ mang vác đống đồ cồng kềnh tiến sâu vào mây mù. Trạm lánh nạn màu cam nổi bật giữa đống gạch đá cằn cỗi dần hiện ra. Họ rảo bước tiến vào trong để tìm chút hơi ấm xua đi cái lạnh lẽo. Bên trong căn lều, những chiếc giường tầng ọp ẹp đã chật kín người nằm. Ánh đèn pin le lói soi rõ từng thao tác chuẩn bị đồ nghề cho rạng sáng. Đúng 2 giờ sáng, bữa ăn nhẹ vội vã diễn ra trước giờ xuất phát. Bước ra ngoài, anh cẩn thận buộc chặt đinh sắt vào giày để băng qua tuyết. Mọi người móc nối dây thừng, hít một hơi sâu rồi tiến vào màn đêm đặc quánh. Vách đá sen lẫn băng tuyết đòi hỏi họ phải bám thật chắc bằng hai tay. Người dẫn đường liên tục khoan vít vào nền tuyết cứng để tạo điểm bảo hiểm. Từng bước chân nặng nhọc in hẳn trên dốc tuyết khi trời vẫn tối đen như mực. Nỗ lực bền bỉ cuối cùng cũng đưa họ đặt chân lên chóp núi lởm chởm đá. Nhóm leo núi vui vẻ chụp ảnh kỷ niệm giữa lớp sương mù dày đặc. Hành trình đi xuống diễn ra thuận lợi hơn khi mặt trời bắt đầu ló dạng. Quang cảnh đồi núi chập trùng bên dưới những đám mây khiến ai cũng choáng ngợp. Ngay cả chú cáo nhỏ cũng tò mò ló đầu ra nhìn theo những người lữ hành. Về đến bãi đỗ xe, anh hào hứng chỉ tay về phía mục tiêu tiếp theo. Ngày thứ 6 bắt đầu với cung đường bụi mù mịt hướng đến núi lửa Cotopaxi. Bước xuống xe, anh không khỏi kinh ngạc trước kích thước khổng lồ của ngọn núi. Anh trình bày kế hoạch di chuyển đến trạm dừng chân nằm tít trên cao kia. Dốc đá cho tàn khiến mỗi bước đi lại bị trượt lùi một chút đầy mệt mỏi. Tấm biển gỗ trước trạm Givasi đánh dấu độ cao hơn 4.000 mét đầy ấn tượng. Dù hơi thở có phần gấp gáp, tinh thần cả đội vẫn vô cùng phấn chấn. Bên trong khu nghỉ ngơi là những dãy giường gỗ xếp sàn sát nhau. Một bát súp nóng hổi trở thành liều thuốc tinh thần tuyệt vời nhất lúc này. Vừa ăn, anh vừa chia sẻ về công dụng kỳ diệu của lá coca ở vùng cao. 1 giờ sáng, mọi người đã nai nịt gọn gàng chuẩn bị cho cuộc chinh phục mới. Ánh đèn pin rọi đường băng qua bãi đá gồ ghề trước khi chạm tới mép tuyết. Dừng lại hít thở, anh thích thú chỉ về phía ánh đèn thành phố xa xăm. Dốc tuyết ngày càng gắt, buộc họ phải thận trọng cắm chắc từng nhịp diều băng.
Mùi lưu huỳnh nồng nặc bốc lên báo hiệu miệng núi lửa đang ở rất gần. Ánh trăng vằng vặc soi lối cho những bước đi nhẫn nại cuối cùng. Dải sáng mờ ảo phía chân trời xua tan dần màn đêm tĩnh mịch. Đỉnh núi thứ 3 đã chính thức nằm dưới chân anh trong niềm vui sướng vỡ oa. Nụ cười rạng rỡ của cả hai xua tan đi cái lạnh thấu xương trên đỉnh Cotopaxi. Bức tranh bình minh nhuộm vàng cả miệng núi lửa khổng lồ đầy choáng ngợp. Hành trình tuột dốc trở lại trạm nghỉ diễn ra nhanh chóng nhưng khá mất sức. Dù vậy, anh vẫn giữ được nét mặt tươi tỉnh khiến người khác phải trầm trồ. Quốc bộ nốt đoạn đường sỏi đá, họ mong ngóng một ngày nghỉ ngơi trọn vẹn. Thành công liên tiếp tiếp thêm động lực cho việc chinh phục ngọn KMB tiếp theo. Để thư giãn, anh lượn lờ khu chợ thủ công với muôn vàn món đồ độc đáo. Chiếc váy trắng tinh khôi lọt vào tầm mắt để làm quà cho người thương. Xe lại lăn bánh qua con đường đèo quanh co hướng về cổng công viên KMB. Mọi người hối hả chuyển ba lô sang chiếc xe chuyên dụng để leo dốc gắt. Trang thiết bị lình kình chất đầy khoang sau báo hiệu một chặng leo khó nhằn. Ngọn núi cuối cùng hiện ra mờ ảo trên bản đồ với vô vàn vết nứt chết người. Đứng trước nhà nghỉ bằng đá, anh lắng nghe cảnh báo về tình trạng sông băng. Thời tiết xấu kéo dài khiến lớp tuyết trở nên mỏng manh và dễ sụt lún. Dù biết nguy hiểm, người dẫn đường vẫn bình tĩnh kiểm tra lại đống dây thừng. Họ chốt lại lộ trình an toàn nhất trên bản đồ trước khi đi ngủ sớm. Giấc ngủ chập chờn bị cắt ngang khi đồng hồ vừa điểm qua nửa đêm. Kem chống nắng được bôi kỹ càng để tránh gió bút tát thẳng vào mặt. Trèo qua đoạn đá răm, họ tiến dần đến rìa của bề mặt sông băng lạnh lẽo. Ánh đèn soi rõ mép băng trơn trượt, đòi hỏi sự tập trung cao độ. Trong màn đêm mịt mù, họ cẩn thận dò dẫm từng bước trên nền tuyết lạnh. Người đi trước liên tục soi đèn đảm bảo đồng đội vẫn bám sát phía sau. Khó khăn bất ngờ hiện ra khi một khe nứt khổng lồ chặn ngang đường đi. Buộc phải vượt qua, người dẫn đường cẩn trọng thiết lập chốt an toàn vững chắc. Bên dưới là vực sâu thăm thẳm có thể nuốt chửng bất cứ ai sẩy chân. Rời khỏi vùng nguy hiểm, bầu trời cũng bắt đầu hừng sáng trên sống lưng núi. Dù đôi chân đã rã rời, họ vẫn nỗ lực nhích từng bước qua biển mây. Khung cảnh tráng lệ dần hiện ra với những ngọn núi lửa nhô lên ngoạn mục. Cảm xúc vỡ òa khi ánh bình minh đầu tiên chào đón họ trên đỉnh núi. Niềm tự hào nhân đôi khi biết mình là những người đầu tiên chinh phục đỉnh. Mọi kiệt quệ dường như tan biến trước thành của xứng đáng sau bao nỗ lực. Thế nhưng, nụ cười chưa kịp tắt thì họ phải đối mặt với một mối lo. Mặt trời lên cao làm tuyết tan, buộc cả đội phải lập tức rút lui nhanh. Họ cẩn thận luồn lách qua con dốc trơn trượt để trở về vùng an toàn. Băng qua bãi đá răm lởm chởm, khu nhà nghỉ cuối cùng cũng dần hiện ra. Đặt chân đến nơi, ai nấy đều thở phào nhẹ nhõm sau khi qua thử thách. Một bữa ăn thịnh soạn giúp họ nạp lại năng lượng sau chuỗi ngày mất sức. Ngày hôm sau, hành trình tiếp tục nhưng thời tiết bỗng chốc trở nên tồi tệ. Mưa lạnh và sương mù che khuất tầm nhìn trên đường tiến về đỉnh núi mới. Không chút chần chừ, cả đội lại xốc ba lô tiến thẳng vào màn sương dày đặc. Chặng đường dốc thoai thoải dần đưa họ lội qua từng đám mây mù ẩm ướt. Ngay sau đó, khu liều mái vòm lờ mờ hiện ra như một trạm dừng chân. Tuyết trơn trượt cùng thông tin về tai nạn khiến không khí thêm phần căng thẳng. Dẫu vậy, họ vẫn cố giữ tâm lý vững vàng, nhanh chóng bước vào trong trú rét. Họ tranh thủ động viên nhau trước khi chuẩn bị cho chặng leo đầy thử thách. Cả nhóm chợp mắt nghỉ ngơi dưỡng sức, chờ đợi thời khắc xuất phát giữa đêm. Đồng hồ vừa điểm, họ lồm cồm ngồi dậy dùng bữa ăn vội vã đầy bất an. Tiếng sấm chớp ầm ĩ phía xa càng làm dấy lên nỗi lo về cơn bão. Vừa bước ra ngoài, những bông tuyết sắc lẹm đã lập tức tát thẳng vào mặt. Cơn bão mù mịt buộc mọi người phải thu mình chặt trong bộ đồ bảo hộ. Lớp tuyết mới rơi đã che lấp hoàn toàn những cạm bẫy nguy hiểm bên dưới. Dưới ánh đèn le lói, họ phải dò dẫm từng bước chân một cách chậm chạp. Dù dốc đứng, cả đội vẫn gồng mình bấu víu vào từng gờ băng sắc nhọn. Nhưng rồi, khi bình minh ló dạng cũng là lúc họ lên tới đỉnh vinh quang. Không ai dỗ nổi sự mệt nhọc nhưng cũng đầy tự hào sau bao nỗ lực. Đứng trên nóc nhà trái đất, mọi khó khăn dọc đường giờ đây đều xứng đáng. Nơi đây đặc biệt vì độ phình giúp nó trở thành điểm gần mặt trời nhất. Chinh phục cột mốc vĩ đại này, họ có cảm giác như chạm tay vào vì sao. Từ đỉnh cao lộng gió, họ phóng tầm mắt chiêm ngưỡng trọn vẹn sự hùng vĩ. Thiết bị ghi nhận độ cao kỷ lục trước khi họ bắt đầu tiến bước đi xuống. Hành trình khép lại với những kỷ niệm khó quên về một tinh thần của cảm. Hành trình chinh phục những đỉnh tuyết vĩ đại của Himalaya bắt đầu từ buổi sớm tinh mơ. Càng lên cao, không khí ngày một loãng khiến nhịp thở của anh trở nên nặng nhọc hơn. Tuy nhiên, khung cảnh thung lũng tuyết ngoạn mục bao la đã tiếp thêm động lực bước tiếp. Hai anh em rảo bước trên con đường đá gồ ghề, cố gắng giữ tinh thần lạc quan. Dù thể lực liên tục bị vắt kiệt, họ vẫn trò chuyện để quên đi sự mệt mỏi. Cột mốc tháp đá linh thiêng in bóng dưới ánh bình minh xua tan đi cái lạnh thấu xương. Một người bạn đồng hành cũng chia sẻ cảm giác kiệt sức nhưng đầy phấn khích lúc này. Họ lầm lũi nối đuôi nhau vượt qua sườn núi treo leo để tiến lên điểm cao mới. Bóng người leo núi nhỏ bé in hẳn trên nền tuyết rực rỡ đầy vẻ hùng vĩ. Đôi lúc, đôi chân rã rời khiến anh phải dừng lại để hít thở và cập nhật tình hình.
Nụ cười rạng rỡ của người dẫn đường như tiếp thêm lửa nhiệt huyết cho cả nhóm. Anh tranh thủ ghi lại khoảnh khắc đáng nhớ trước khi tiếp tục đối mặt với thử thách. Có những thành viên đã thấm mệt, phải nạp thêm nước để xoa dịu cơn khát khô cổ. Bù lại, quang cảnh thung lũng kỳ vĩ phía dưới như một phần thưởng khích lệ tinh thần. Khi đêm xuống, cái lạnh cắt da buộc anh phải cuộn tròn trong chiếc tối ngủ dày cộp. Sự kiệt quệ hằn rõ trên gương mặt sau một ngày dài chống chọi với thời tiết khắc nghiệt. Dù vậy, anh vẫn cố gắng nhắm mắt dưỡng sức để chuẩn bị cho chặng đường khốc liệt tới. Buổi sáng rạng đông lại vẫy gọi họ tiếp tục hành trình hướng về FJCBC Cup. Rời khỏi khu nhà trạm, anh rảo bước trên con đường mòn vẫn còn chìm trong giá lạnh. Những vũng nước đóng băng dưới gót giày minh chứng cho nhiệt độ khắc nghiệt của vùng cao. Chỉ tay về đỉnh núi xa xăm, anh khẳng định đó là mục tiêu tiếp theo phải vượt qua. Cây cầu vắt ngang dòng suối băng chảy xiết là một trong những chướng ngại vật hiểm trở. Dừng chân giữa bãi đá lởm chởm, anh tranh thủ giải thích về lộ trình đầy gian nan phía trước. Vài con ngựa thổ hàng lặng lẽ lướt qua, san sẻ bớt gánh nặng cho những người leo núi. Đứng trước khu tưởng niệm những người đã khuất, anh bồi hồi nhớ về sự tàn nhẫn của núi rừng. Nghỉ ngơi giây lát, anh lấy lại bình tĩnh để tiếp tục đương đầu với mọi rủi ro có thể đến. Những khối đá tưởng niệm in hình người đã khuất nhắc nhở cả đội phải hết sức cẩn trọng. Anh quay đầu nhìn lại chặng đường dài gian khổ vừa lùi dần về phía sau lưng. Đám mây bồng bềnh cuộn trào quanh các đỉnh núi tạo nên một bức tranh thiên nhiên tuyệt mỹ. Làng La Basi hiện ra yên bình giữa bốn bể núi tuyết, trở thành điểm dừng chân quý giá. Những bình oxy y tế xếp gọn gàng trong trạm lưu trú luôn sẵn sàng cho tình huống khẩn cấp. Trở về phòng nghỉ, anh tranh thủ rà soát lại toàn bộ kế hoạch di chuyển cho ngày mai. Họ trải tấm bản đồ ra để cùng nhau đánh giá lại tuyến đường sắp phải đi. Do tình trạng sức khỏe của cậu em trai, lộ trình bắt buộc phải thay đổi để đảm bảo an toàn. Thay vì đi đường vòng nguy hiểm, họ quyết định chọn một tuyến an toàn tiến thẳng lên BC Cup. Quyết định này giúp bảo toàn thể lực đang ngày một suy giảm nghiêm trọng của các thành viên. Dù hơi nuối tiếc, anh biết sự sống còn của đồng đội luôn phải được ưu tiên hàng đầu. Người em ngồi trong góc lều, lặng lẽ đồng tình với sự điều chỉnh chiến thuật hợp lý này. Mọi người xốc lại tinh thần, chuẩn bị cho nỗ lực cuối cùng chạm đến trại nền FJC. Khung cảnh bình minh tuyệt đẹp lại tiếp tục mở ra một ngày di chuyển đầy thử thách phía trước. Đứng chiêm ngưỡng những tia nắng vàng rực rỡ, họ như được nạp thêm nguồn năng lượng mới. Đích đến đã ở rất gần, khơi dậy khát khao mãnh liệt trong lòng những nhà thám hiểm. Cảnh quay từ trên cao phô diễn vẻ tráng lệ của thung lũng tuyết ôm trọn lấy ngôi làng nhỏ. Anh ngước nhìn ngọn núi cao ngất ngưởng, thầm đánh giá mức độ khó khăn của đoạn đường tới. Biển mây lững lờ trôi quanh đỉnh núi tạo nên một vẻ đẹp vừa hoang sơ vừa kỳ bí. Họ lại tiếp tục hành trình dưới ánh mặt trời chói chang phản chiếu chói lòa trên nền băng tuyết. Những đôi chân trĩu nặng lê bước khó nhọc qua bãi đá gập ghềnh nhưng không ai muốn bỏ cuộc. Việc phải liên tục hít thở trong không khí đặc quánh khiến lồng ngực anh đau tức từng cơn. Phía trước, vách núi khổng lồ sừng sững che chắn như đang thử thách tận cùng lòng can đảm. Anh lầm lũi bước đi vững chãi, thi thoảng mím môi để cố gắng lấy lại nhịp thở bình thường. Đôi lúc anh ngoái đầu lại, lo lắng kiểm tra tình hình của các đồng đội đang tụt lại phía sau. Dù mệt lả, nụ cười tươi tắn vẫn nở trên môi khi anh thấy mọi người vẫn an toàn. Bóng dáng nhỏ bé của người leo núi lọt thỏm giữa không gian bao la vô tận của thung lũng. Khối đá lởm chởm nhô lên giữa nền tuyết trắng xóa báo hiệu địa hình ngày càng hiểm trở hơn. Anh ngồi bệt xuống, cố gắng dùng những hơi sức cuối cùng để kể tiếp câu chuyện đang dang dở. Nhớ lại đêm cắm trại sinh tồn lạnh lẽo năm xưa, anh thấy mọi nỗ lực hiện tại đều xứng đáng. Ngọn lửa sưởi ấm trong đêm bão tuyết ấy đã tôi luyện cho anh bản lĩnh đối mặt nghịch cảnh. Chính những trải nghiệm cận kề sinh tử đó đã biến anh thành một nhà thám hiểm dạn dày kinh nghiệm. Cậu em trai dồn hết tàn sức chống gậy bước qua tảng đá, đẩy bản thân tới giới hạn tột cùng. Một chiếc trực thăng cứu hộ vội vã bay lướt qua, gợi nhắc về ranh giới mong manh của sự sống. Dải cờ ngũ sắc bay phấp phới trong gió như lời chúc bình an gửi tới những người liều mạng. Còn dốc dẫn tới mục tiêu ngày càng thẳng đứng, vắt kiệt nốt những giọt năng lượng cuối cùng. Bất chợt, dòng sông băng Cambu hiện ra rõ một, báo hiệu khu trại nền đã ở ngay trước mặt. Hai anh em vỡ òa cảm xúc, ăn mừng rạng rỡ khi chính thức chạm tay tới FJCBC Cup. Sự khắc nghiệt của chuyến đi cuối cùng cũng đổi lại bằng khoảnh khắc vinh quang vô giá này. Họ trao nhau cái ôm thật chặt, tự hào vì đã cùng nhau vượt qua mọi rào cản thể lực. Niềm vui sướng tột độ xua tan hoàn toàn cảm giác tê buốt đang gặm nhấm cơ thể suốt nhiều ngày. Tuy nhiên, mặt sông băng nước toát đầy cạm bẫy nhắc nhở họ không được phép mạo hiểm mù quáng. Do thể lực đã cạn kiệt, người em quyết định dừng chân và nhờ ngựa đưa mình rời khỏi vùng núi. Lên lưng ngựa, cậu lặng lẽ quay về, nhường lại hành trình dang dở phía trước cho anh trai tiếp tục. Người anh mỉm cười dõi theo bóng em khuất dần, thầm chúc cậu có một chuyến đi xuống núi bình an. Giờ đây, phần 2 của cuộc thám hiểm chính thức mở ra, báo hiệu những thử thách khốc liệt hơn đang chờ. Mục tiêu tối thượng tiếp theo chính là ngọn núi Amerdabberlum mang hình dáng nhọn hoắt vô cùng hung hiểm. Những túp lều cắm chênh bênh trên vách đá như muốn thách thức sự thịnh độ không lường trước của thiên nhiên. Để hoàn thành tâm nguyện này, anh sẽ phải đơn độc vận dụng mọi kỹ năng sinh tồn của mình. Anh dấn thân leo vách băng thẳng đứng để rèn luyện thích nghi dần với độ cao chết người mới. Khu trại nằm lọt thỏm giữa thung lũng hồ băng, cách biệt hoàn toàn với thế giới văn minh bên ngoài. Tự sốc lại tinh thần, anh biết một sai lầm nhỏ bé lúc này cũng có thể phải trả giá bằng mạng sống. Về đêm, anh cuộn mình trong lều, hút vội chút xúc nóng để xua tan khí lạnh đang ngấm vào xương tủy. Đúng 1 giờ sáng, hành trình bứt phá lên đỉnh bắt đầu giữa không gian tĩnh mịch và tối đen như mực. Những đốm sáng le lói từ đèn pin trên trán soi rọi từng bước chân cắm chặt vào nền tuyết cứng đờ. Bóng tối sương mù như muốn nuốt chửng những kẻ liều mạng dám đánh thức giấc ngủ của ngọn núi thiêng. Cả đoàn lặng lẽ đu mình qua đoạn dốc đứng, nhịp thở dồn dập hòa lẫn vào tiếng gió rít từng hồi. Anh lo lắng kiểm tra đồng hồ, tính toán thời gian di chuyển để kịp đón tia nắng đầu tiên trên đỉnh núi. Sợi dây thừng bảo hộ dường như là điểm tựa duy nhất giúp họ không bị trượt ngã xuống vực sâu thăm thẳm.
Họ cắn răng dồn chút sức tàn, nhích từng mét lên gờ núi đón chờ khoảnh khắc rạng đông vinh quang rực rỡ. Bóng tối tờ mờ sáng không ngăn được bước chân những kẻ chinh phục. Họ lặng lẽ di chuyển qua sườn tuyết lạnh lẽo hướng về đỉnh cao. Từng tia nắng đầu ngày bắt đầu soi rọi dặng núi tuyết trắng xóa. Khoảnh khắc đứng trên mỏm núi đón nắng sớm thật sự rất khó quên. Nhìn xuống thung lũng sâu thẳm, mọi sự mệt nhọc như tan biến hết. Anh nới lỏng đồ bảo hộ, thở phào nhẹ nhõm sau chặng leo dài. Nhưng đỉnh Am-ư-đa-bơ-lâm kiêu hãnh phía trước vẫn là một thử thách lớn. Những vách băng dựng đứng đang chờ đợi họ ở chặng đường tiếp theo. May mắn thay, trạm nghỉ ngơi yên bình bên hồ nước đã hiện ra. Anh trở về lều với vẻ mặt phờ phạc sau chuỗi ngày vắt kiệt sức. Sự mệt mỏi hẳn rõ, nhưng tinh thần anh dường như vẫn rất kiên cường. Dù vậy, nỗi lo về những chặng leo dốc đứng phía trước vẫn trực chờ. Ngồi trong lều ấm, anh tự trấn an mình trước khi tiếp tục hành trình. Bất ngờ, mây đen kéo đến nuốt chửng đỉnh núi một cách đầy đe dọa. Cả đoàn đành vội vã rút xuống khu trại thấp hơn để đảm bảo an toàn. Người dẫn đường địa phương luôn là chỗ dựa vững chắc cho cả đội. Sự điềm tĩnh của anh ấy giúp xoa dịu phần nào bầu không khí căng thẳng. Họ tiếp tục băng qua con đường mòn đá sỏi lởm chởm đầy gian nan. Ánh mắt kiên định của người dẫn đường như tiếp thêm sức mạnh cho mọi người. Cảnh sắc hùng vĩ của Himalaya dọc đường đi thực sự làm say đắm lòng người. Hồ nước xanh ngọc bích lấp lánh dưới thung lũng hệt như một bức tranh. Họ dừng chân tại làng Dimbok, nơi có những cột khói bếp tỏa lên ấm áp. Một chú bò yak thong thả gặm cỏ giữa khung cảnh thiên nhiên thanh bình. Ngôi làng nằm lọt thỏm giữa thung lũng, bao bọc bởi những dặng núi khổng lồ. Đoàn người lại lên đường, chia sẻ lối đi cùng những chú bò yak chậm rãi. Càng lên cao, thảm thực vật càng thưa thớt, nhường chỗ cho băng tuyết lạnh lẽo. Cuối cùng, khu trại BC cấp rộng lớn của đoàn cũng hiện ra trước mắt. Các hướng dẫn viên nhanh chóng kiểm tra lại toàn bộ hệ thống dây an toàn. Từ trên cao, hàng chục túp lều vàng rực rỡ nổi bật giữa nền tuyết trắng. Anh tranh thủ ngả lưng trên chiếc đệm xốp, tận hưởng sự thoải mái hiếm hoi. Khu trại này sẽ là ngôi nhà của họ trong suốt những ngày sắp tới. Bữa mì nóng hổi trong lều ăn chung giúp anh hồi phục lại năng lượng. Đêm buông xuống, khu trại lên đèn lung linh giữa bốn bể núi rừng hoang vu. Sáng hôm sau, bài huấn luyện kỹ năng leo vách đá dốc đứng bắt đầu. Cảm giác đu mình trên vách đá treo leo đòi hỏi sự tập trung cao độ. Một tảng đá khổng lồ nằm trơ vơ trở thành điểm tập kết quen thuộc. Sắc mặt anh trùng xuống khi nghe tin có tai nạn vừa xảy ra trên núi. Dù lo lắng, anh vẫn cẩn thận thực hành lại các thao tác an toàn. Chiếc khóa hãm dây này là công cụ sinh tử khi leo vách thẳng đứng. Anh tỉ mỉ móc thiết bị vào dây thừng, đảm bảo không có sai sót nào. Tiếp đến là dụng cụ hãm tốc độ dùng cho lúc đu dây đi xuống. BC Cup giờ đây chìm trong bầu không khí tĩnh lặng và có phần nặng nề. Ngay sau đó, một chiếc trực thăng cứu hộ hối hả hạ cánh xuống bãi trống. Nó lại cất cánh, vội vã chở người bị nạn rời khỏi khu vực hiểm nghèo. Anh bước đi trên tuyết, lòng miên man suy nghĩ về những rủi ro trực chờ. Người bạn Sepo vẫn giữ nụ cười lạc quan, xua đi phần nào sự căng thẳng. Tai nạn vừa rồi là lời nhắc nhở đắt giá về sự tàn nhẫn của ngọn núi. Bầu trời đêm đầy sao lấp lánh dường như đang xoa dịu tâm trí anh. Ngày hôm sau, bão tuyết bất ngờ ập đến bao trùm lấy toàn bộ khu trại. Mắc kẹt trong lều, anh pha chút trà nóng để làm ấm cơ thể đang run rẩy. Ngoài kia, mây mù xám xịt giăng kín lối, che khuất hoàn toàn tầm nhìn. Bóng tối dần buông, bão tuyết vẫn không có dấu hiệu suy giảm chút nào. Những ánh đèn lều yếu ớt lọt thỏm giữa không gian tuyết trắng bao la. Cả khu trại dường như bị đóng băng, mọi hoạt động đều phải tạm dừng. Anh bước ra ngoài lều, chán nản nhìn bầu trời vần vũ mây xám. Một người bạn trong đoàn ghé qua, chia sẻ sự thất vọng vì phải chờ đợi. Tất cả đành kiên nhẫn chờ đợi một khung thời tiết thuận lợi để xuất phát. Bản dự báo thời tiết đỏ rực cảnh báo cái lạnh cắt da cắt thịt. Nhưng đỉnh núi lúc hoàng hôn lại lộ ra vẻ đẹp mị hoặc đến lạ kỳ. Khi màn đêm bao phủ, họ chuẩn bị tinh thần cho ngày quyết định sáng mai. Cuối cùng, ngày quang mây tạnh cũng đến, cả nhóm sẵn sàng xuất kích. Bầu trời xanh trong vắt ôm trọn đỉnh Am-ư-đa-bơ-lâm đang vẫy gọi phía trước. Đôi chân nặng nề nhấc từng bước khó nhọc cày nát lớp tuyết xốp dày. Băng qua con dốc thoai thoải, họ dần tiến sát hơn vào chân vách núi. Khu vực này đã tàng lởm chởm xen lẫn tuyết, rất dễ trượt ngã. Đỉnh núi nhọn hoắt vươn thẳng lên trời cao như muốn thách thức lòng kiên nhẫn. Anh há miệng thở dốc, cố hút từng chút dưỡng khí ít ỏi vào lồng ngực. Càng lên cao, không khí càng loãng khiến mỗi bước đi như đeo thêm tạ. Đoàn người chậm chậm nối đuôi nhau lầm lũi tiến bước trên sườn dốc trắng xóa. Nhìn từ phía sau, những chiếc ba lô cồng kềnh trĩu nặng trên vai từng người. Bỗng nhiên, họ bắt gặp một người leo núi khác kiệt sức nằm gục bên đường. Trông cô ấy thật sự rất yếu, không thể tự mình bước đi được nữa. Một nhóm Shepherd đã nhanh chóng đến hỗ trợ, quyết định đưa cô ấy xuống núi. Anh nhìn theo đầy ái ngại, rồi lại quay mặt tiếp tục cắn răng bước đi.
Tiếng cánh quạt trực thăng lại vang lên, xé toạc sự tĩnh lặng của núi rừng. Chiếc trực thăng lượn lờ tìm cách tiếp cận để giải cứu nữ vận động viên nọ. May mắn là họ đã vượt qua đoạn vách đá tối tăm và nguy hiểm nhất. Phía trước mặt, trại 1 đã lấp ló hiện ra ngay trên sườn núi chênh vênh. Anh gục đầu thở dốc khi vừa chạm chân đến khu vực trại 1 an toàn. Tầm nhìn từ đây bao quát trọn vẹn đỉnh núi tuyết vĩ đại đằng xa. Vào trong lều, hai người đồng đội vui mừng đập tay chúc mừng nhau. Bên ngoài, mặt trăng lạnh lẽo đang từ từ nhô lên phía sau đỉnh núi. Anh ngó đầu ra cửa lều, tranh thủ hít hà không khí buốt giá buổi đêm. Chặng đường hôm nay đã vắt kiệt sức, nhưng ngày mai sẽ còn gian nan hơn. Uống vội ngụm nước nóng, anh thấy cơ thể mình dần ấm lên đôi chút. Anh giơ tay chào camera, tự nhủ phải ngủ thật ngon để chuẩn bị vượt ải. Sáng hôm sau, anh cùng đồng đội trò chuyện chốc lát trước giờ khởi hành. Bình minh dần ló dạng, soi rọi lên những đỉnh núi phủ đầy tuyết trắng. Cả nhóm bắt đầu di chuyển, từng bước cẩn trọng vượt qua mỏm đá gồ ghề. Khó khăn ập đến ngay lập tức với một vách đá dựng đứng chắn ngang đường. Nhìn xuống khe nứt sâu thẳm dưới chân, một cảm giác ớn lạnh ập đến. Anh đành dừng lại thở dốc, lấy lại chút sức lực sau quãng đường mệt mỏi. Đôi tay bám chặt sợi dây thừng, anh cẩn thận dò dẫm từng bước leo lên. Phần thưởng cho sự nỗ lực là khung cảnh biển mây hùng vĩ dần hiện ra. Thế nhưng thử thách vẫn chưa dừng lại, còn dốc phía trước càng lúc càng gắt hơn. Ngọn tháp đá khổng lồ sừng sững đâm toạc bầu trời trông như một pháo đài vô hình. Chỉ có sợi cáp an toàn là thứ duy nhất níu giữ anh khỏi vực sâu. Vượt qua mỏm đá, anh mệt mỏi ngồi thụp xuống chỉ tay về hướng khu trại. Trạm nghỉ số 2 cuối cùng cũng hiện ra, nằm chênh vênh trên vách đá hẹp. Vừa tháo bớt đồ đạc, anh ngước lên nhìn chặng đường tiếp theo đầy ngao ngán. Nơi đây chính là khu trại cắm rễ chênh vênh ở độ cao 6.000 mét từ thần. Nằm bẹp trong lều, cơ thể anh dường như đã chạm đến giới hạn của sự chịu đựng. Tranh thủ lúc nghỉ ngơi, anh đưa mắt ngắm nhìn ánh hoàng hôn rực rỡ buông xuống. Những người đồng đội kế bên vẫn giữ được tinh thần lạc quan và vô cùng phấn khích. Trái lại, anh bắt đầu lo lắng vì chỗ ngủ chật chội và cái lạnh đang ập tới. Bức màn đêm dần lùi xa, nhường chỗ cho những tia nắng bình minh chói lọi. Ngọn núi tuyết vĩ đại hiện lên sắc nét, lặng lẽ chờ đợi những kẻ chinh phục. Mục tiêu tiếp theo của cả nhóm là đỉnh tháp băng khổng lồ vô cùng hiểm trở kia. Để tiến lên, họ phải vận dụng mọi kỹ năng leo qua vách băng thẳng đứng. Bờ vực hun hút trực chờ nuốt chửng những kẻ trượt chân bất cứ lúc nào. Một bước đi sai lầm lúc này sẽ phải trả giá bằng cả tính mạng. Mọi thao tác với móc khóa đều phải thật cẩn trọng để đảm bảo an toàn. Vượt qua đoạn dốc nguy hiểm, cả nhóm lại gồng mình leo dọc theo sườn băng. Những mỏm đá nhô ra là điểm tựa hiếm hoi giữa bề mặt tuyết trơn trượt. Giữa thiên nhiên bao la trắng xóa, bóng dáng con người trở nên vô cùng bé nhỏ. Nhiệt độ giảm sâu khiến đôi tay tê buốt dù anh đã cố gắng vận động liên tục. Họ như những chấm đen di chuyển chậm chạp trên sườn núi khổng lồ. Đoạn đường dẫn tới trại 3 là một sống lưng mỏng tang vô cùng đáng sợ. Vừa đến nơi cắm lều, anh bội thở hắt ra nhẹ nhõm sau chặng đường tử thần. Kéo bớt lớp bảo hộ, anh tranh thủ hít một ngụm không khí loãng ở độ cao mới. Vào trong lều, cả đội bắt đầu bàn bạc nghiêm túc về kế hoạch cho đêm nay. Sự mệt mỏi hiện rõ trên khuôn mặt khi ai cũng biết ranh giới sinh tử sắp đến. Bất chợt, những cơn gió giật mạnh liên tục xé toạc lớp vải bạt bên ngoài. Tiếng rít gào đáng sợ khiến anh tự hỏi liệu mình có thể chợp mắt được không. Trong bóng tối lạnh lẽo, ngọn núi sừng sững trông như một con quái vật đang gầm gừ. Đúng 2 giờ sáng, cả nhóm châm đèn pin và lặng lẽ bắt đầu chặng cuối. Bóng đêm tĩnh mịch bao trùm, họ chỉ có thể nhìn theo ánh sáng leo lét dẫn đường. Lần mò leo qua con hốc tuyết hẹp, cảm giác ngột ngạt bỗng chốc ập đến. Phải đến khi bình minh ló dạng, tầm nhìn của mọi người mới dần được mở rộng. Ánh nắng ban mai soi rọi những đám mây bồng bềnh tựa như trốn bồng lai. Vẻ đẹp ngoạn mục của thiên nhiên dường như đã tiếp thêm sức mạnh cho họ. Dù kiệt sức, anh vẫn gắng gượng nhấc từng bước nặng nhọc tiến lên đỉnh cao. Lên tới nơi, cả vùng trời bao la như vỡ òa lấy những kẻ can đảm. Ở phía xa, đỉnh Epsi huyền thoại vươn mình kiêu hãnh như một lời chào đón. Cả nhóm không giấu nổi niềm vui sướng tột độ khi đã chinh phục thành công. Nhưng niềm vui chẳng được bao lâu, họ phải nhanh chóng xuống núi vì quá lạnh. Một cái ôm vội và đánh dấu thời khắc lịch sử trước khi đối mặt với hiểm nguy. Bởi lẽ, chặng đường tụt xuống vách đá treo leo mới thực sự là thử thách. Cả đội lại miệt mài với hành trình lùi dần về phía chân núi đầy gian nan. Từng bước đu người trên vách băng thẳng đứng đã vắt kiệt thể lực của họ. Nhìn xuống khoảng không vô tận, chỉ một giây mất tập trung là bỏ mạng. Thật may mắn, tất cả cuối cùng đã trở về khu trại cơ sở một cách an toàn. Họ khẩn trương lên trực thăng rời khỏi ngọn núi, bỏ lại phía sau cơn ác mộng. Nhìn dãy tuyết trắng mờ dần, anh tự nhủ đây là một chuyến đi khó quên. Đoạn video khép lại với điệu nhảy ăn mừng hài hước của cả nhóm trên đỉnh núi.